Tiếp tục hành trình phượt một mình trên đất Thái. Lần này mình sẽ đưa các bạn đến một vùng đất không chỉ nổi tiếng với thiên nhiên kỳ vĩ mà còn mang dấu ấn lịch sử sâu đậm trong Thế chiến thứ hai. Đó chính là Kanchanaburi, một tỉnh nằm cách thủ đô Bangkok khoảng 123 km về phía tây. Để đến đây, bạn có thể đi bằng xe lửa từ ga Thonburi với giá vé khoảng 100 baht, hoặc đi minivan từ bến xe Mỏ Chích với giá khoảng 150 baht. Trong chuyến đi 2 ngày 1 đêm này, mình sẽ khám phá thác Erawan 7 tầng hùng vĩ với làn nước trong xanh và bãi cá tung tăng bơi lội như chả có ai làm phiền. Cây cầu sắt bắc qua sông Khoai huyền thoại mà bất kỳ du khách nào cũng muốn tới đây để chụp ảnh làm kỷ niệm. Cây cầu này không chỉ là biểu tượng du lịch của Kanchanaburi mà còn là một phần trong tuyến đường sắt có quá khứ đầy đau thương, con đường sắt tử thần, tuyến đường từng nối dài từ Thái Lan sang Myanmar. Đây chính là nơi hơn 300 con người đã đổ mồ hôi, sôi nước mắt, thậm chí là cả sinh mạng để xây dựng chỉ trong vòng 16 tháng. Cũng chính nơi này đã trở thành nguồn cảm hứng để nhà văn Richard Flanagan viết nên tiểu thuyết đoạt giải Booker, Đường hẹp lên miền Bắc thẳm, từ gốc là The Narrow Road to the Deep North. Trước khi bắt đầu hành trình, nếu bạn yêu thích những chuyến đi chân thật và đầy trải nghiệm như thế này thì đừng quên ấn like và đăng ký kênh để tiếp động lực cho mình thực hiện thêm nhiều hành trình nữa nhé. Xin chào tất cả mọi người, chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của mình và mình là Phạm Tăng Cường. Ngày hôm nay mình đang đứng ở tại tỉnh Kanchanaburi ở tại Thái Lan và đây là tập thứ 5 trong series phượt một mình trên đất Thái. Và tối qua mình ngủ ở Bangkok thì không có ngon lắm, mình gặp ác mộng nên sáng nay mình bắt xe đi sớm từ lúc 6 giờ sáng thì khoảng là 8:30 đã tới đây rồi. Thì bây giờ mình sẽ đi tìm uống một ly cà phê ở gần đây cho tỉnh táo, rồi sau đó sẽ dẫn các bạn đi chơi nhé. Hiện tại thì mình đang trên đường đi tới cái thác nước 7 tầng thì mình có ghé vô ăn trưa tại một cái quán ăn nằm trên cái bờ sông và gió thổi rất là mát. Từ quán ăn này lên tới cái thác nước 7 tầng nó khoảng là 8 cây số nữa. Hiện tại thì cũng là gần 12 giờ rồi nên mình ghé vô mình ăn trưa luôn để mình có sức mình đi leo lên cái thác đó. Thì leo lên leo xuống cái thác đó cũng mất cũng phải 2-3 tiếng đồng hồ nữa. Mình ăn xong thì mình sẽ quay cho các bạn xem nhé. Hiện tại thì mình đang ở Erawan National Park thì vé vào cổng là đây 300 baht, tức là tương đương với khoảng 250.000 tiền Việt Nam mình, và cái tiền thêm 20 baht tiền giữ xe nữa, tức là khoảng 15.000 nữa, tức là khoảng tầm 265.000. Mình đi xe máy vào đây. Thì đây là cái cổng vào cái thác nước Erawan. Thì Erawan có nghĩa là con voi ba đầu. Người ta đặt cái tên này theo trong cái tín ngưỡng Hindu.
Và khi mình lên cái thác là 7 tầng này á, thì mình thấy nó giống cái hình con voi, nên người ta lấy cái tên con voi ba đầu đặt tên cho cái thác nước này. Đây là cái lối vào của thác nước, có rất nhiều người đi vào và cũng có rất nhiều người đi ra. Thì người ta có thể mang theo những cái bộ đồ bơi để xuống đó người ta lát nữa người ta tắm. Hiện tại mình đang ở trong này thì là lúc khoảng gần 1 giờ chiều rồi, 12 giờ 55 phút. Tại vì từ ở dưới thị trấn Kanchanaburi lên đây thì khoảng 65 km, thì nó cũng xa đấy. Mình chạy cũng phải là 1 tiếng rưỡi đồng hồ mới tới, tại vì đường đều. Thì các bạn nào đi các bạn nhớ lưu ý, thì cái đường đi nó chỉ có đủ cho 2 lần xe đi ngược chiều nhau thôi. Thì mình phải đi sát vô cái lề phía bên trong cùng để tránh cái xe phía sau lưng mình nó vượt lên rất là nhiều xe hơi người ta đi phía sau. Và khi mình đi phía trước, mình đi sát vào như thế thì cũng có một số xe hơi từ những cái quán ăn, quán cà phê mà ven sông á, người ta ùa ra, thì mình cũng phải lưu ý, nếu không nó hút mình là mình sẽ té ra phía giữa đường rất là nguy hiểm. Đây là cái bảng ghi chú của 7 cái thác nước. Thì cái thác nước đầu tiên chỉ cách cái điểm mình đang đứng khoảng 20 m thôi. Nhưng mà thác nước cao nhất là thác thứ 7 là cách đây khoảng là 1,5 cây số. Hiện tại mình đã tới được cái điểm thác nước đầu tiên rồi. Đây là tầng thứ nhất. Ấn tượng đầu tiên khi mình nhìn vào đây ấy, đó là một cái hồ nước trong xanh, rất là trong. Bên phía trên bờ, phía đối diện này người ta có cho thuê những cái áo phao để mình có thể xuống dưới kia mình tắm nữa. Ở cái tầng thác nước đầu tiên ấy, thì có rất là nhiều người đang ngồi đây chơi, họ chờ để tắm. Cái tầng thứ nhất thì nó rất là gần cổng, mình gửi xe ở ngoài kia và mình đi bộ khoảng tầm 10-15 phút là tới rồi. Nên những ai mà tới mục đích ở đây tới để tắm mát ấy, thì người ta sẽ ở tầng thứ nhất. Thì càng lên cao nó sẽ càng ít người và cảnh mình sẽ nhìn thấy nó đẹp hơn. Trên đường đi thì mình thấy những người Thái họ mang những cái đồ ăn, nước uống giống như một cái cuộc đi chơi, đi picnic vào cuối tuần vậy. Đây là cái lối lên của tầng thứ 2. Từ cái chỗ level 1 ấy thì mình lên tầng thứ 2 sẽ là 40 m nữa. Đây là thác nước ở tầng thứ 2. Thì tầng thứ 2 mình thấy nó đẹp hơn ở tầng 1 nên có nhiều người tới đây để tắm hơn. Bây giờ mình sẽ quay một vòng cho các bạn nhìn cái lượng người ở trên cái tầng thứ 2 này nhé. Đó, ở dưới nước này. Đây là những người ta ngồi trên bờ này. Quá trời người luôn. Thì đối với những điểm đến mà du lịch có nước nôi và có những cái người du khách xuống đó tắm, thì ở đây người ta có những cái người gọi là bảo vệ. Ok. Thế mình bị cái bác bảo vệ hồi nãy là nhắc nhở là không được cái mang nước lên phía trên, nên mình đổ ra mình uống luôn. Đây là lối lên của tầng thứ 3, cách đây khoảng là 150 m. Và hiện tại mình đang đứng ở đây là tầng thứ 3 của thác nước Erawan. Thì nước trên này nó rất là trong, mình có thể nhìn thấy được những con cá đang bơi luôn. Cá ở đây có vẻ không sợ người. Khi những em bé này đang nghịch nước nè, thì cá nó đâu có hoảng sợ hay là bất kỳ gì đâu, nó vẫn bơi im một chỗ. Không gian xung quanh ở cái tầng thác thứ 3 này có vẻ chật chội hơn và có vẻ ít người tới đây tắm hơn. Nếu các bạn nào muốn tắm ấy, thì có thể xuống ở tầng thứ 2, mình thấy nó thoáng hơn ấy.
Thì nãy giờ mình đi từ cái tầng thứ 1 lên tới tầng thứ 3, bây giờ đang lên tiếp tầng thứ 4 á, thì mình không có nghỉ. Thì mình nghĩ trong số những các bạn đang xem vlog của mình ngày hôm nay thì cũng sẽ có rất nhiều bạn có thể đi được như mình. Thì nếu các bạn xem tới đây mà cảm thấy thích vlog của mình thì hãy nhớ bấm like và ấn nút đăng ký kênh nhé. Là cái lối lên của tầng tháp thứ tư, cách đây khoảng 300 m. Vì mục đích của mình là tới đây để quay vlog và review những cái cảnh ở cái thác này cho các bạn xem. Đây mình không có mang cái quần áo bơi. Thì vào đây là mùa hè, vào tháng 7. Đây có rất nhiều người với thời tiết nắng nóng này thì người ta tìm tới những cái chỗ như thế này để người ta bơi. Có rất là nhiều khách nước ngoài. Người Thái Lan thì cũng nhiều, tại vì người Thái Lan người ta vô đây như được miễn phí hay là cái giá vé rất là rẻ. Từ tầng thứ 3 lên tầng thứ 4 này, bắt đầu nó dốc mà, dốc đứng luôn. Các cô chú có vẻ cũng lớn tuổi rồi nhưng mà họ vẫn cố gắng họ leo lên tới cái tầng thứ 4. Bây giờ người ta đi xuống. Cái cảnh mình trên này nhìn xuống này. Đường từ cái tầng tháp thứ 3 lên tầng tháp thứ 4 ấy, thì mình thấy đây là một cái view point. Thì từ trên này mình nhìn xuống ấy, thì cũng chả thấy cái gì đẹp đâu, toàn là rừng với lại cây cối không à. Đây thì còn có những cái bàn đá để người ta ngồi nghỉ nữa. Thì bạn nào leo lên tới đây cảm thấy mệt thì có thể dừng lại đây nghỉ một lát để uống nước. Rất là lạ nhá, tại vì hồi nãy mình đeo ba lô mình để cái chai nước bên cái vỏ lưới ấy, thì cái chú bảo vệ chú thấy như thế chú bảo mình bỏ ra. Nhưng mà những cái ai mà người ta bỏ cái chai nước vô trong túi ấy, thì người ta vẫn mang lên được tới đây nha. Thì các bạn lưu ý khi nào mà lên tới đây ấy, muốn mang nước lên ấy, thì bỏ vô hẳn trong ba lô luôn. Một điều lưu ý nữa thì tại sao người ta lại thu cái chai nước của mình, thì người ta không muốn mình xả cái rác thải nhựa ở trên này. Thì bạn nào mà mang lên uống xong thì mình nhớ mang xuống để vứt vô thùng rác. Thì hiện tại mình đang đứng ở tầng thứ tư, thì cảm giác tầng thứ tư thì ít người hẳn, cũng rất khoảng tầm là khoảng 30 người ở trong cái tầng thứ tư này. Thì ở bên kia có cái đá, thì nước nó chảy một thời gian thì đá nó được bào mòn, nó láng con thì rất là nhiều người, cả người lớn và trẻ em đều trèo lên cái mỏm đá đó, bắt đầu trượt xuống giống như cầu trượt ở trong những cái khu vui chơi của trẻ em vậy. Đây là cái hướng lên của tầng thứ 5, cách đây khoảng 450 m. Là cái bản đồ của từ tầng thứ tư lên tầng thứ 7. Thì trên này họ ghi này, thì sẽ không leo lên đây sau 15 giờ 30. Thì tại sao lại không được leo lên sau 15 giờ 30? Tại vì cái vườn quốc gia Khao Giai này người ta sẽ đóng cửa vào lúc 14 giờ 30 thì người ta không nhận khách nữa. Nên các bạn nào mà 15 giờ 30 mà bắt đầu leo lên tầng thứ 7 rồi leo xuống nữa thì nó sẽ quá giờ người ta đóng cửa, thì rất là nguy hiểm. Nên các bạn lưu ý cái giờ tới thăm nhé. Đây còn có một cây cầu bắc ngang qua cái con suối, nhìn rất là thơ mộng. Đây là tầng thác thứ 5 và theo đánh giá của cá nhân mình thì đây là cái thác nước
đẹp nhất từ cái tháp thứ nhất lên tới đây. Thì đây là cái điểm đến mình thấy đẹp nhất. Nó có 2 cái chỗ tắm luôn, phía trên kia và cái tầng ở dưới này. Nhưng mà lên tới đây thì cũng ít người lắm. Thì kinh nghiệm cho các bạn, khi mà các bạn tới những cái chỗ mà tương tự như thế này thì mình cứ đi thẳng lên luôn đi thẳng lên hết tới 7 tầng để mình xem thử cái sức mình tới đâu. Mình đi không nổi nữa thì mình nghỉ. Sau đó lúc mà mình trở xuống ấy, thì mình thấy cái thác nước nào đẹp nhất, ít người nhất thì mình vô đó mình tắm. Hiện tại mình đang ở trên đường đi lên cái tầng tháp thứ 6. Thì từ tầng tháp thứ 4 trở lên thì đi ngang qua đây là người ta hay làm mấy cây cầu bằng gỗ này để mình đi cho nó dễ. Hiện tại chúng ta đã tới tầng tháp thứ 6 rồi. Thì ở tầng tháp này thì nước rất là cạn. Thì chúng ta chỉ đứng ở đây chụp hình và ngắm cảnh tí xíu thôi, chứ không tắm rửa hay làm ăn gì được hết. Bây giờ mình sẽ dẫn các bạn sang tầng tháp thứ 7 nhé. Sau 1 tiếng 15 phút thì mình vừa đi vừa nói chuyện vừa quay cho các bạn xem, không có nghỉ chút nào hết. Thì mình cũng lên được tầng thác nước thứ 7. Thì theo mình thấy đây là cái tầng thác nước đẹp nhất trong số 7 tầng mình mới đi. Thì không hiểu là sao mà trên hình ấy, thì mình thấy cái thác nước này rất là xanh, chắc là do mùa hay sao á. Thì lúc bây giờ mình đi thì nó không được xanh lắm. Vừa rồi các bạn đã cùng mình chiêm ngưỡng toàn bộ vẻ đẹp của tháp Erawan. Nếu các bạn thấy thích vlog của mình, đừng quên bấm like và ấn nút đăng ký kênh nhé. Hình ảnh các bạn đang xem ở đây là lúc mình đi bộ xuống và mình đang ở tầng tháp thứ 5. Thì mình muốn thử ngâm chân để thử cái nhiệt độ nước nó như thế nào. Thì nước nó cũng mát thôi chứ không có lạnh. Và thời tiết bây giờ các bạn thấy này, trời bắt đầu tối và bắt đầu mưa lác đác rồi. Thôi bây giờ mình sẽ đi xuống nhé. Rồi mình nếu mà còn kịp ấy, thì mình sẽ đi tới điểm tiếp theo. Bây giờ mình mới vừa về khách sạn của mình thì mình đang đi theo cái anh phục vụ này để anh dẫn mình về cái căn của mình. Ok, bây giờ mình sẽ quay cái phòng mình ở cho các bạn xem nhé. Thì cái phòng này mình đặt là khoảng là 800.000. Đây là cái 2 cái giường ngủ. Thì
hết cái loại phòng một giường rồi nên mình chọn cái phòng 2 giường ngủ. Ở đây thì có cái điện thoại bàn này, cái này thì thường sẽ ấn số 0 để gọi về Hoài Lễ Tân. Thì chỗ này có một cái đèn ngủ nhưng mà phía bên này thì lại không có. Đó. Và phía trên cái khu vực trần của trên giường này này thì không có cái đèn nào hết. Thì thế này thì cũng để cho mình dễ ngủ hơn. Qua phía này, phía đối diện cái giường thì mình có một cái tivi, cái gương soi mặt và cái gọi là cái wardrobe đây, tức là cái khu vực để quần áo. Đây có kệ để hành lý nhưng mình để luôn cái ba lô trực tiếp là dưới sàn này luôn. Thì đây là cái quầy, cái bàn nước thì có mấy cái ly, có cái máy sấy này, máy sấy tóc. Dưới này thì có cái tủ lạnh này, mình dỡ ra mình xem nhé. Thì trong này người ta có dán mấy cái tem như thế này ấy, thì có nghĩa là sẽ tính tiền đấy. Còn mấy cái chai nước như thế này thì là miễn phí nhé. Thì thường là khách sạn nào cũng thế, người ta sẽ cho mình khoảng 2 chai nước là miễn phí một ngày. Vô trong này là phòng tắm, thì phòng tắm cũng khá là rộng rãi. Để mình mở cửa ra cho các bạn xem ban công nhé. Đây, do trời mới mưa xong nên nhìn lá cây nó rụng nhiều lắm. Thì đây là cái khu resort chứ không phải là hotel, nên có rất là nhiều cây cối và những cái căn villa khác nhau. Ok, đó là tất cả những gì trong căn phòng mình thuê. Thì mình thấy với cái giá 800.000 thì nó cũng hợp lý, cũng ở đây được một đêm. Hy vọng đêm nay mình ngủ sẽ không gặp ác mộng nữa. Hiện tại thì mình đang đi ăn tối, thì hồi nãy ở ngoài kia thì mình nhìn cái nhà hàng ở trong này rất là xịn, nhưng mà khi mình vô trong thì mình thấy nó xịn thiệt. Đây, phía sau lưng mình nè còn có cái dàn nhạc sống tối nay người ta hát nữa. Đây là cái không gian bên trong của nhà hàng. Còn ở ngoài này sau cái kính này là không gian, ngoài kia là sát bờ sông. Thì hồi nãy mình có hỏi xem thử ngoài kia còn bàn không, mình muốn ngồi ở phía ngoài hơn thì các bạn nhân viên bảo là hết bàn rồi. Thôi chờ một chút nữa, chờ đồ ăn lên thì mình sẽ review đồ ăn cho các bạn xem nhé. Ok, đồ ăn lên rồi các bạn. Thì đồ ăn ở đây người ta lên cũng khá là nhanh. Thì mình có gọi một cái đĩa cơm để mình ăn thêm. Và món chính ngày hôm nay thì mình sẽ gọi một cái gỏi tôm sống với cá hồi, và một cái này là cá sông chấm nước mắm. Thì bây giờ mình sẽ ăn và review cho các bạn xem nhé. Đầu tiên thì mình sẽ nặn thêm chanh vô nhá. Đó, cho nó chua chua cay cay. Đồ Thái mà thì cũng phải là chua chua cay cay tí. Ok. Đây là con tôm này, tôm sống. Ngon quá. Tôm này hình như là tôm dưới sông á. Này nha, nó thấy rất là tươi. Và mình nói họ cũng không có cho nhiều ớt quá nên nó cũng không cay lắm đâu. Ngon quá, dễ ăn nữa, chua chua, ngọt ngọt mà lại không có cay lắm. Không hiểu sao ớt nó không cay á. Đây là miếng cá hồi nhá. Cá hồi rất là mềm ha. Cái miếng cá hồi này nè, nó có chanh ở trong á,
chanh trong đĩa này nó có tính axit á, thì làm miếng cá nó hơi chín chín luôn. Ngon ghê lắm, tuyệt vời. Cái này như là măng tre người ta sắc lát á. Đã quá. Cá này thì cá hấp, như cá này cá thắt lát hay cá gì đó, mình hay ăn lẩu ăn đồ thì hay ăn cá này. Người ta có cho miếng tỏi ăn kèm. Ngon. Bây giờ mình kẹp miếng tỏi với miếng cá ăn nha. Ngon quá. Nhà này rất là ngon. Được chắc là cá hấp này á thì nó không có mùi vị gì đâu, nó nhạt, thì mình phải chấm với cái nước mắm ớt tỏi này, nhưng mà họ làm rất là ngon. Ok, mình còn một cái món tráng miệng nữa, để mình ăn xong cái này rồi mình sẽ review tiếp món tráng miệng cho các bạn xem nhé. Thì sau một hồi thì mình cũng ăn hết sạch những cái đĩa trên bàn, thì nhìn vậy thôi chứ nó cũng không có nhiều lắm. Bây giờ mình sẽ gọi món tráng miệng nhé. Đây là món xôi xoài này là mình gọi có món có kem nữa. Đây là một cái món mà rất là nổi tiếng ở tại Thái Lan. Bây giờ mình sẽ rưới cái nước dừa này lên. Đây nè, người ta cho hai cái muỗng, là cái phần này là cho hai người ăn đấy. Xôi nó còn nóng, thơm quá, thơm mùi nếp. Ngon. Xôi rất là ngọt và tươi. Nếp này thì xôi này thì người ta có cho cái hạt hơi ngọt ngọt, hoặc nếp vàng này nó ngọt. Bây giờ mình sẽ ăn cả xôi cả nếp nhé, ăn cả xoài cả xôi luôn. Mình thử miếng kem này. Kem này là cũng là kem dừa, nó thơm mùi dừa, nó béo béo, rất là ngon. Mình vừa gọi tính tiền thì bữa ăn vừa rồi hết là 750 bạc, tức là khoảng 600.000 tiền Việt Nam mình. Thì mình rất là hài lòng với bữa ăn tối nay. Kể cả cách phục vụ ở đây thì cứ 2-3 bàn thì sẽ có một bạn nhân viên đứng ngay tại đây. Mình cần cái gì là người ta tới người ta phục vụ ngay tại chỗ, và người ta cũng sẽ xem cái ly nước của mình có vơi hay đầy để người ta để ý, người ta tới người ta chăm thêm. Cái nhà hàng này ở ngoài này nó đẹp lắm. Bây giờ mình sẽ cho các bạn xem cái phía ngoài nhé. Cái này, nhà hàng này là nhà hàng sát bên bờ sông. Đây là cái ban công, thì người ta có một cái số cái bàn để người ta ngồi ở ngoài người ta ăn tối. Thì đây là cái vị trí cái ban nhạc đang chơi. Thì ngoài này là cái bờ sông nè. Ở ngoài này có rất là nhiều bàn. Thì cái khu này còn ngồi nhà hàng ra thì còn có khu cà phê nữa. Đây. Ui, ban đêm này. Đó, có một cái chiếc cano đang chạy trên sông. Cái nhà hàng này mình thấy có vẻ hình như là mới xây ấy, nên bàn ghế hoặc là cái ngoại thất của nó nhìn nó rất là mới, và không gian nó cũng ấm cúng.
Nhưng mà có một cái là kiểu như là tại vì hôm nay là người ta cuối tuần nên người ta có cái ban nhạc sống, thì thành ra cái mình ngồi ngay chỗ cái loa á, nên đôi khi á là cái tiếng mình review cho các bạn nghe nó lại không rõ, hoặc là nó lại lẫn lộn cái tiếng nhạc vô, thì mong các bạn thông cảm nhé. Nếu các bạn xem tới đây mà cảm thấy thích vlog của mình thì nhớ bấm like và ấn nút subscribe kênh nhé. Chúc các bạn ngủ ngon, hẹn gặp lại các bạn vào ngày mai. Chào mọi người buổi sáng, mọi người có khỏe không? Thì hiện tại bây giờ là 6 giờ 36 phút và mình đã sắp xếp xong hành lý rồi để mình check out luôn. Thì do lịch trình ngày hôm nay thì mình sẽ đi tới rất là nhiều điểm và cũng cách xa nhau nên mình dậy sớm. Thì mình sẽ cho các bạn xem cái không gian buổi sáng của cái khu resort mình ở nhé. Đây. Có nắng chiếu xuyên qua tán lá. Thì hôm nay thời tiết cũng rất là đẹp. Bầu trời thì xanh. Cái bên này là bắt đầu nắng lên rồi. Có cả tiếng chim hót nè. Đây những cái tán cây này. Thì thỉnh thoảng là mình thấy có những cái chú sóc ấy. Nó nhỏ nhỏ thôi. Ok, bây giờ các bạn hãy cùng mình bắt đầu chuyến hành trình mới của ngày hôm nay nhé. Hiện tại thì mình đang đứng đây, đây là cầu sông Khoi, chỉ cách khách sạn mình khoảng là vài trăm mét thôi. Mình đi xe máy sang đây khoảng là 1 phút. Thì cái cầu sông Khoi này là một phần trong tuyến đường sắt Tử Thần Thái Lan và Miến Điện mà lát nữa mình sẽ dẫn các bạn đi xem. Bây giờ mình sẽ tham quan trước cái cây cầu này nè. Cây cầu này rất là nhiều cái câu chuyện lịch sử ở trên này. Thì trước đây thì sau năm 1945 ấy thì nó đã bị phá hủy. Thì sau này chính phủ Thái Lan đã cho tu bổ, lại và biến nó trở thành một cái điểm tham quan. Thì hiện tại lát nữa sẽ có tàu người ta chạy lên trên này, nó giống như cầu Long Biên ở Hà Nội mình vậy. Buổi sáng nhìn từ trên cái cây cầu này xuống sông Khoi nó rất là yên bình. Và phía xa kia thì có một cái ngôi chùa, có một cái bức tượng Phật Bà Quan Âm rất là lớn. Đó, các bạn nghe không? Nghe tiếng chim kêu rất là nhiều. Có cái chú này như ông bán cá ở đây là ông thả xuống sông hay sao. Mình cứ tưởng là mình đi sớm, hóa ra thì lên đây cũng đã có rất là nhiều bạn tới trước để chụp hình rồi. Thì nếu bạn nào có ý định tới Kanchanaburi và tới cái cầu sông Khoi này để chụp hình á, thì mình khuyên các bạn nên tới đây vào buổi sáng sớm. Tại vì ánh nắng mặt trời nó rất là đẹp, nó không có nắng gắt giống như buổi trưa, thì mình sẽ lên hình nó lung linh hơn.
Vừa rồi chúng ta đã xem một cái tuyến tàu hỏa đi từ Bangkok tới Kanchanaburi. Thì bạn nào muốn trải nghiệm đầy đủ cái tuyến của cái đường tàu tử thần này á, đi ngang qua cái cầu sông Khoai thì có thể bắt tàu đi từ Bangkok ở ga Thonburi, đi lên ga Kanchanaburi thì thời gian đi khoảng tầm là 3 tiếng rưỡi đồng hồ. Thì chúng ta sẽ có cái trải nghiệm đầy đủ hơn. Và trên cái cầu sông Khoai này vào buổi sáng ấy, vào lúc 7 giờ và lúc 10 giờ 30 ấy, thì chúng ta sẽ có cái tàu chạy ngang qua đây. Thì bạn nào muốn bắt được cái khoảnh khắc tàu chạy ấy, thì hãy lưu ý cái thời gian khi tới đây nhé. Hiện tại thì mình đang đứng ở ga tàu Thamkarase. Thì đây là cái đoạn nhà ga đẹp nhất ở trong cái tuyến đường sắt tử thần nối liền giữa Thái Lan và Miến Điện. Thì mình sẽ qua phía bên kia, mình quay cái vách đá tử thần cho các bạn xem nhé, rất là đẹp. Và phía sau lưng mình đây là một cái đường tàu đi ngang qua một cái vách đá. Thì cái vách đá này gọi là vách đá tử thần. Và tại sao nó có tên gọi là tuyến đường sắt tử thần? Thì mình sẽ quay về một chút về cái lịch sử chiến tranh thế giới thứ hai. Nó cũng hơi liên quan một chút tới lịch sử của Việt Nam. Thì như các bạn biết thì năm 1941 thì Nhật đảo chính Pháp và hất cảng Pháp ra khỏi Đông Dương để chiếm quyền kiểm soát ở tại Đông Dương. Và sau đó người Nhật có tham vọng là chiếm luôn cái đất nước là Miến Điện, lúc đó là đang là thuộc địa của Anh. Thì với cái sức mạnh mà thủy quân của Anh thì Nhật rất là e dè. Thì để vận chuyển được vũ khí và lương thực từ cái vùng Đông Dương sang được cái vùng Miến Điện thì Nhật bắt đầu cho xây dựng một cái tuyến đường sắt nằm trên đất của Thái Lan và bắt đầu từ tỉnh Kanchanaburi tới tận Miến Điện. Tuyến đường sắt tử thần hay còn gọi là đường sắt Miến Điện Thái Lan. Tuyến đường này dài tổng cộng 415 km, được quân đội Nhật Bản xây dựng trong giai đoạn từ tháng 6 năm 1942 đến tháng 10 năm 1943 với mục tiêu vận chuyển và tiếp tế cho mặt trận Miến Điện, tránh phụ thuộc vào đường biển đang bị hải quân đồng minh khống chế. Nhưng điều khiến tuyến đường này trở thành tử thần không chỉ là địa điểm hiểm trở, rừng rậm, sông sâu, đồi núi, mà là bởi cái giá nhân mạng mà nó phải trả. Khoảng 60.000 tù binh chiến tranh từ các nước như Anh, Úc, Hà Lan, Mỹ và Canada đã bị Nhật bắt buộc lao động. Cùng với đó là hơn 240.000 lao động châu Á, phần lớn là người Thái, Miến Điện, Mã Lai, Ấn Độ và Java, bị dụ dỗ hoặc ép buộc. Điều kiện lao động khắc nghiệt, thiếu ăn, bệnh tật và đòn roi đã giết chết hơn 100.000 người, trong đó có ít nhất 12.399 tù binh chiến tranh. Trung bình cứ mỗi cây số đường sắt lại có gần 250 người chết. Chính vì vậy nó được gọi là Death Railway, tuyến đường sắt chết chóc. Thì lúc đó là Thái Lan không tham gia vào phe nào hết và cũng không phải là thuộc địa của Anh hay là Pháp. Thái Lan là một cái vùng đệm nên đã nhượng bộ cho Nhật có thể là xây dựng cái tuyến đường sắt này. Và để hoàn thành cái tuyến đường sắt trong vòng là 16 tháng thôi. 16 tháng mà làm là 417 cây số, 415 km. Thì tiến độ ban đầu đặt ra là 18 tháng nhưng mà Nhật lại rút ngắn chỉ còn 16 tháng thôi.
Thì để xây dựng cái tuyến đường này thì Nhật Bản họ đã dùng những cái người là tù binh trong chiến tranh thuộc phe đồng minh và những cái người tù binh của người châu Á. Thì người ta ví là một cái thanh rai này tương đương với một cái mạng người đã nằm xuống để xây dựng cái tuyến đường này. Và tổng cộng cái nhân công lao động tham gia trong cái tuyến này là 300.000 người. Và số người bị thiệt mạng là 110.000 người, tức là mất đi 1/3 số lượng người. Và sau khi năm 1945 thì Nhật Bản đầu hàng và người Anh đã phá hủy cái tuyến đường sắt này. Thì cái chính phủ Thái Lan người ta muốn giữ lại để làm kỷ niệm, thì người ta có mua lại từ cái chính phủ Anh là với cái mức giá là 50 triệu bạc Thái lúc đó đấy. Có những cái câu chuyện rất là huyền thoại, những câu chuyện rất là ma mị. Đó là hàng đêm có những cái oan hồn, những cái người mà tù binh trong chiến tranh, người ta kêu gào rất là thảm khốc ở trên những cái vách núi này và kéo dài lên tới cái gọi là Hellfire Pass, tức là cái hẻm núi lửa địa ngục, cách đây khoảng là tầm 65 cây số. Thì thỉnh thoảng sẽ có một số người nhà sư, người ta được mời tới để người ta làm lễ cầu siêu cho những oan hồn ở đây. Ngay bên cạnh cái đường ray xe lửa thì cũng sẽ có một cái hang gọi là hang Karase. Thì do bên trong mình đang nghe người ta đang tụng kinh, đang cầu nguyện gì đó, thì mình sẽ nói về cái hang này trước ở ngoài để vô đó tránh làm phiền người ta. Thì cái hang này trong cái quá trình mà xây dựng cái tuyến đường sắt Tử Thần này á, thì cái hang này là cái nơi trú ngụ cho những cái người công nhân, đó là những cái người tù binh bị bắt để làm việc với cái thời gian là 18 tới 20 tiếng một ngày, và họ sẽ ăn uống và ngủ nghỉ luôn trong cái hang này. Và sau đó, sau khi mà cái đường sắt này bị phá vỡ ở tại Thái Lan và Nhật đầu hàng ấy, thì người ta đặt một cái tượng Phật để thờ cúng ở trong này. Mình sẽ vô bên trong và mình quay cho các bạn xem. Ok, vừa rồi là mình đã cùng các bạn tham quan cái hang là
Grazie, sorry. Thank you. Thì trong đó người ta đang tiến hành một cái buổi lễ, một cái buổi cầu nguyện. Thì theo cái mình đoán đó là một cái buổi cầu siêu. Thì bây giờ mình sẽ đi hết dọc cái tuyến đường này nhé. Mình sẽ đi về phía cuối kia thì sẽ có một cái nhà hàng hoặc là một cái quán cà phê nhìn rất là đẹp. Bây giờ mình sẽ dẫn các bạn sang đó. Thì cái ga mà Tham Grasse này thì sẽ nối cái tuyến là Kanchanaburi và cái thác mà Erawan mà hôm qua mình đi ấy. Thì nếu bạn nào muốn thích mà trải nghiệm cái tàu lửa đi qua cái tuyến sẽ đi qua luôn cái vách đá này nè, đó thì mình sẽ bắt tàu, thank you, mình sẽ bắt tàu từ Kanchanaburi để mình lên cái ga tiếp theo của cái này là Kathilan. Và mình cũng muốn trải nghiệm cái tuyến một cái đoạn này thôi, thử cho các bạn xem. Nhưng mà cái tàu nó chạy trễ quá, thì là tàu nó khởi hành ở đây là từ lúc là 1:30, nhưng mà khoảng tầm 3 giờ chiều thì nó mới trở lại đây. Thì từ đây mình xuống lại ở chỗ dưới mà Kanchanaburi cũng hơn 1 tiếng nữa, thì nó mất thời gian quá. Nếu mình đi xong về tới đó cũng phải hơn 4 giờ rồi, thì mình không có đi được thêm cái điểm nào nữa. Nên thôi mình sẽ dẫn các bạn đi bộ dọc cái tuyến này và sẽ giới thiệu bạn thêm một cái số điểm nữa. Các bạn thấy này, đây là cái tuyến đẹp nhất, tại vì nó nằm sát vách đá. Còn lại cái tuyến còn lại này, đây nó cũng không có gì hết, nó chỉ băng qua rừng thôi, nó không đẹp bằng tuyến ở trên kia. Trên kia thì mình có thể nhìn xuống sông được. Có anh này ảnh còn đi xe đạp lên đây nữa. Hello, this bike is yours? Oh, you riding? Cái đường sắt này thì nó rất là nhỏ, chỉ có một cái lối đi ở giữa thôi. Thì mình thấy ai đi thì nhường nhau mà đi. Thank you. Từ trên này nhìn xuống đây là cái bờ sông Kauai, rất là thơ mộng. Ví dụ như mình giả sử khi mà bây giờ mình đi trên cái tuyến đường này, mình nhìn những cái đường ray rất là hoài niệm, và nhìn cái dòng sông Khoai chảy ở phía dưới này nhìn rất là thơ mộng. Bây giờ mình có cảm giác như thế thôi, nhưng mà những cái người mà tù binh bị bắt làm việc, bắt lao động 20 tiếng một ngày cái thời mà năm 1941, họ có nghĩ như thế không? Mình nghĩ là chắc là không bao giờ họ có cái cảm giác mà hạnh phúc hay là nở một nụ cười khi mà mình đứng trên cái vách đá, cái tuyến đường này khi người ta làm việc. Người ta làm rất là cực khổ, và người ta chỉ có mong sao đó cái cực khổ này nó nhanh chóng qua đi. Và có một số người, không phải một số nữa mà là rất nhiều người, người ta bị kiệt sức, người ta bị không có đầy đủ cái chất dinh dưỡng, ăn còn không có nữa. Hôm nay mình sẽ cố gắng mình dành thời gian mình dẫn các bạn đi tới cái bảo tàng chiến tranh, để các bạn có thể hình dung toàn bộ cái bức tranh của người Nhật khi người ta tới đây, người ta xây dựng cái tuyến đường sắt ở tại Kanchanaburi, và cũng như cái bức tranh của Thế chiến thứ 2 ở tại vùng Đông Nam Á. Các bạn này, nhìn xuống này, cũng cao đấy. Ở trên cao này nhìn xuống thì mình có cái khu resort phía bên kia kìa, và có những cái nhà phao ấy, nhà bè nè. Đó, một số người thích người ta ở trên sông thì người ta sẽ lựa chọn điểm này để cư trú. Và đây là cái phun nước, nó vừa mới phun này, giờ người ta tắt rồi.
Bây giờ mình sẽ dẫn các bạn đi xuống phía dưới này xem thử có gì tham quan không nhé. Trong cái khu này người ta trồng rất là nhiều hoa này. Mình thấy trên cái đường đi ấy, có rất có nhiều hoa vàng vàng này nhá. Hoa vàng vàng này là ở Việt Nam mình là cái tên gì là mình quay rồi, hoa bìm bịp à, hoa gì đó. Ở Việt Nam mình ngày xưa ở trước nhà mình ấy thì cũng hay trồng cái bông hoa vàng vàng này trước cổng á. Ở đây người ta có mấy cái bungalow này đó, dễ thương ha. Ở trong cái khu này ấy, thì khi mà mình ở trên cao mình nhìn xuống ấy, thì mình có cảm giác nó hơi giống châu Âu, nó không giống Thái Lan lắm. Bên kia có cái quán cà phê nằm ở trên sông này, mình sẽ xuống đó nhé. Hình như cũng không có ai uống hay sao. Ở đây này nhìn xuống là có cái quán cà phê này, cà phê ở trên cái sông này, nhưng mà nhìn không ngon lắm nên mình không có vô uống. Ok, tới đây thì cũng hết rồi. Đây là vô trong cái khu resort, cái khu vực người ta ở thôi chứ cũng không có gì hết. Ở Thái Lan họ cũng có những cái dân phượt rất là chuyên nghiệp ha. Như cái cặp này là hai vợ chồng hay sao, chắc đi phượt quanh Thái Lan. Thì đây là cái lối từ trong đường tàu đi ra. Thì hai bên đường là người ta sẽ bán những cái đồ lưu niệm, có nước uống, trái cây, đồ ăn nữa. Đây là những cái đồ lưu niệm này. Đây người ta có bán cả mãng cầu này. Mãng cầu Thái Lan mà cái to thì 50 bạc một ký, tức là khoảng 42.000 tiền Việt mình. Đây bây giờ khoảng gần 11 giờ rồi nhưng mà cũng không thấy khách khứa mấy vô trong cái khu shop souvenir shop này người ta mua. Bây giờ mình sẽ lại mình hỏi thử một vài món mình mua ủng hộ nhé. Đây là mấy cái miếng dán tủ lạnh ấy. Thì hình như mỗi cái thế này là 25 bạc, tức là khoảng đâu đó là 17-18.000 tiền Việt mình. Hello. Ở đây có cái em bé này em bán hàng nhưng mà đang học bài, đang tập trung, mình đã làm phiền. Ok, how much is this? 25 bạc. Same. 30. 50. Cái phía bên này thì là 25 bạc, thì còn phía bên này thì giá gấp đôi là 50 bạc. Đó. Ta bán cái hình đầu Phật này, bán mấy cái gì lạ đây. Thì mình cũng mua được vài món để ủng hộ người dân ở đây. Thì đồ ở đây cũng khá là rẻ nhưng mà lại ít mặt hàng, nó không có đa dạng và phong phú hơn những chỗ khác. Maybe I was blind, known you forever while I tried to find someone that could be my great love. Right in front of me, I didn't realize you were my dream. So you took me by surprise. Oh yeah, even in my wildest dreams, I didn't think we were destined to be. And now you're laying next to me. Everything feels like oh yeah. Wanna give you every part of me. I can't believe this is reality. And now you're laying next to me. Everything feels like oh yeah. Hiện tại thì mình đang dừng lại để ăn trưa. Từ cái chỗ mà cái ga là Tham Krase ấy, mình chạy về lại Kanchanaburi thì mình vô một cái nhà hàng thì có cái view
trên bờ sông khoai này rất là đẹp, nhưng mà đồ ăn thì mình xem cái menu thì nhiều món lạ quá nên mình để cho chắc thì mình chỉ gọi một cái phần cơm bình thường thôi. Bây giờ mình sẽ cho các bạn xem cái view ở dưới sông nhé. Đây là cái khu nhà hàng, thì họ có cái khu indoor là phòng có điều hòa và cái khu outdoor thì là sát bên bờ sông. Đi xuống đây. Thì bên kia ấy là cái chùa mà khi sáng mình quay cho các bạn xem. Đó bên kia, còn bên chỗ này ấy, thì đây là cái cầu sắt khoai. Thì dọc cái con sông khoai này mình thấy có rất là nhiều nhà hàng, người ta mở bán cả buổi trưa lẫn buổi tối. Thì nhà hàng ở đây thì có một cái điều đặc biệt ấy là người ta hay có cái khu vực ven sông để cho khách ngồi và bán cả cà phê nữa, nên các bạn có thể vào đây ăn trưa, ăn tối hoặc là vào uống cà phê và ngắm cảnh buổi chiều ở đây cũng rất là đẹp. Hiện tại thì mình đang đứng trước cái bảo tàng của tuyến đường sắt Tử Thần, và phía đối diện cái bảo tàng này là cái nghĩa trang, nơi chôn cất của những người tù binh bị tử nạn trong cái quá trình xây dựng đường sắt. Bây giờ mình sẽ mời các bạn tham quan cái bảo tàng này trước, sau đó mình sẽ qua bên kia mình viếng cái nghĩa trang đó sau nhé. Hello. Ok, mình vừa mới mua vé thì một vé đây là 170 bạc, tức là khoảng 150.000. Thì cái này sẽ bao gồm một cái free coffee, tức là một cái đồ uống miễn phí. Và cái trong này ấy, thì cái biển hồi nãy mình quay đó thì người ta không có cho quay video bên trong, thì mình sẽ vô mình xem, mình review thử xem thử có cái gì hay, thì sau đó mình sẽ đi ra ngoài, mình sẽ nói cái cảm nghĩ của mình cho bạn xem. Hiện tại thì mình đang ngồi ở trên tầng 2 ở cái ngoài trà và cà phê, thì đối diện cái khung cửa sổ này là cái khu nghĩa trang. Thì sau khoảng 15 phút mình đi dạo hai cái tầng 1, tầng 2 ở trong cái nhà bảo tàng này, thì mình thấy cũng không có nhiều cái hiện vật để mình xem, thì nó rất là nhỏ thôi. Và một cái thông tin mình đọc thấy là những cái người mà kỹ sư thiết kế cái tuyến đường sắt này là những người kỹ sư Nhật, nhưng mà vào đầu thế kỷ thứ 20 là họ đã được sang bên Anh để được đào tạo, và sau đó người ta quay trở về Nhật, và chính phủ Nhật cảm thấy những cái người kỹ sư này đủ năng lực và kinh nghiệm mà đã từng xây dựng những cái tuyến đường sắt ở tại Trung Quốc và Hàn Quốc, nên họ cho những cái người kỹ sư này là thiết kế, đa số là các kỹ sư mà thuộc diện là trong quân ngũ, để thiết kế cái tuyến đường sắt này. Thì mình thấy với cái giá vé 170 bạc mà vô đây thì cũng không có nhiều thông tin gì đó, thì các bạn cũng không cần thiết vào đây đâu, thì mình có thể mình sang cái mỗi cái nghĩa trang kia mình xem thôi cũng được. Hiện tại thì mình đang vô trong cái khu vực nghĩa trang của những cái tù nhân trong chiến tranh, mình viết tắt là POW, tức là Prisoner of War. Thì ở đây người ta sẽ chôn cất những cái binh sĩ thuộc những cái nước giống như là
Úc, Hà Lan, Anh, Mỹ thì có một cái số lao động khoảng là 90.000 lao động người châu Á từ các nước giống như Mã Lai, Indo, là tức là nhóm người Java đấy, Miến Điện, rồi có cả Thái Lan nữa, và một số ít trong đó là người Việt Nam hoặc là người Hoa mà di dân nhưng mà lại không được chôn cất ở đây. Tại vì họ không phải là những cái người tù nhân chiến tranh, và những cái người đó thường là bị lừa bán sang đây để lao động và kiểu như là bị chết mất xác luôn, không có danh nghĩa gì và không có cái nghĩa trang hay là cái gì để tưởng niệm họ hết, rất là tội nghiệp. Thì mình sẽ quay cho các bạn xem cái toàn bộ cái khu vực nghĩa trang này nhé. Thì trời nó mới mưa xong thì trời có còn mây đen nè, thì mình sẽ tranh thủ mình quay cho nhanh để cho các bạn xem được nó kịp lúc, chứ lát nữa mà mưa xuống thì mình không có kịp quay. Mình mới vừa quay lại cái chỗ mà hôm trước mình thuê xe để mình trả xe, thì giá 2 ngày của mình là chỉ có 400 bạc thôi, tức là khoảng 330.000 tiền Việt Nam mình. Thì mẹ con cái chị chủ nhà này chị cũng rất là dễ thương, cũng rất là nhiệt tình. Lúc đầu là chỉ cho thuê là 48 tiếng, chị bảo là 250 bạc, 250 bạc là 24 giờ. Thì mình nói là mình 5 giờ chiều mình sẽ trả xe, thì chỉ tính sau đó là chưa tới 48 tiếng thì chỉ trả mình lại 100 bạc, tức là lấy 2 ngày 400 bạc thôi. Thì từ cái chỗ mình thuê xe mình ra lại cái chỗ mà bến xe cũng rất là gần, khoảng là tầm 200-300 mét thôi. Và từ đây đi về Bangkok thì khoảng là 2 tiếng rưỡi tới 3 tiếng đồng hồ, thì cũng rất là nhanh. Mình đặt chuyến xe lúc 5 giờ chiều thì chắc là về tới nhà khoảng tầm 8 giờ tối. Vậy là chúng ta đã cùng nhau tham quan những thắng cảnh cũng như những di tích lịch sử trong Thế chiến thứ hai ở tại tỉnh Kanchanaburi, Thái Lan. Nếu các bạn thấy thích vlog của mình thì hãy nhớ bấm like và ấn nút đăng ký kênh nhé.